Buổi trước học ánh sáng đúng không? Thế bây giờ anh cho cái ánh sáng tự nhiên rồi nhé. Mình sử dụng file HDRI. Quên. Đây. Đây. Anh kiếm cái HDRI khác. Đây nhá, anh sẽ giới thiệu qua về cái vật liệu ở trong me này. Cái cục Lambert này là cái cục mặc định của nó lúc mình tạo ra các khối ấy, các vật thể, bất cứ vật thể gì ấy, thì nó mặc định ra là cái vật liệu Lambert này. Đây, Lambert 1 này. Đấy, thì mặc định nó ra đấy. Bọn em đừng có thay đổi cái gì ở đây ấy, tại vì lúc mà bọn em lại tạo ra một cái vật thể mới ấy, thì nó sẽ add luôn cái vật liệu ấy vào đây. Lúc nào mà tạo vật thể ra ấy, thì chọn tạo ra một cái Lambert mới nhá. Cái vật liệu Lambert này, vật liệu thô cơ bản, không trơn, không bóng. Đấy.
Tiếp đến nhá là nó chỉ là để hiển thị màu thôi. Đấy, hiển thị màu sắc này, ambient này. Đấy, chỉ có mỗi mấy cái này thôi. Băm nữa. Còn tiếp đến là cái vật liệu gọi là plin. Cái này ấy, thì lại có cả bóng. Đây, anh add để mà add được cái vật liệu ấy vào ấy. Để add một cái vật liệu mà ở bên này ấy, đúng không? Em chọn vào cái hình vật thể này. Chọn vào cái phần add material này. Đấy, thì lúc này nó sẽ add cái vật liệu vào cái vật thể này. Đấy, mình vừa đặt cái vật thể đây đúng không? Vật thể này cũng có tương tự như cái tùy chỉnh ấy, chỉ chỉnh màu thôi. Đấy. Nó có thể là add vật liệu vào liệu. Thử nhá. Đấy. Thì đấy thì add cái ảnh vào thôi, dựa trên cái UV mà mình đã trải này. Đấy. Thì add vật liệu như thế. Ở đây nó khác là có cái tạo độ bóng ấy. Đây, tạo độ bóng của nó. Mình sẽ đây, especially này. Đấy. Độ bóng ấy. Đấy. Độ nói chung là đây là gì nhỉ? Để search tên. Đây là màu của cái màu của cái bóng nhá. Ví dụ đây để màu hồng ấy. Thấy chưa? Nó sẽ là bóng của cái màu bóng ấy. Những cái phần mà nó bóng lên ấy thì nó sẽ là màu hồng. Bọn em hiểu không? Đây là chỉnh độ bóng hết cỡ này. Thì, đây nhá là cái độ mà là chi tiết, nó tương phản lại. Ví dụ như cái ảnh bên ngoài ấy, để anh đổi lại. Bếp này, tạo cái ảnh room light á, là ánh sáng môi trường ấy. Tạo cái ảnh thì nó nhìn cho nó dễ. Ví dụ ở đây anh để cao nhé. Đấy, tương phản cái hình ảnh của cái HDRI vào đây này, của cái môi trường xung quanh ấy, tùy theo cái mức độ này này. Mình để càng cao ấy thì nó càng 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 nét. Đấy. Đây. Đây để thấp này. Thử tắt hết này. Ở đây là độ phủ. Cái này mới là độ nét này.
Chạy sang đây. Đây bên V-Ray hồi xưa thì nó không có đâu. Đây nó sẽ chạy theo thời gian thực. Nó chạy bằng GPU ấy. Này. Chị em vào cái chỗ này này. V-Ray đây này. Đấy thì tùy chỉnh đây. Cái Lambert kia thì không thể nào tùy chỉnh được cái độ bóng của này được đúng không? Chỉ nhưng mà cái Blin này ấy được. Đây. Anh để thấp này. Nó bóng hơn này. Nó nhìn nét hơn này. Đây, nhìn. Đây. Đó. Còn này Inspection. Độ lệch tâm. Khúc xạ hay cái gì. Nói chung mày không biết đâu. Mấy cái phần phần này anh chỉ chỉnh sao để cho vừa mắt này. Anh biết là nó kiểu nó là chỉnh cao thì nó nét hơn rồi. Đây là vật liệu của Maya thôi. Còn đây là cái phong này. Cái phong này là của người Việt phát triển đấy. Đây. Thì tên nó tên là phong ấy. Đây. Ông Bùi Tường Phong này. Đấy, người Việt phát triển đấy. Thì nó cũng tương tự như là Plin thôi. Đấy, nó cũng có hết mấy cái anh ép thử vào nha. Mình test hết thôi. Cái nào mà không biết thì ấn vào kéo để biết nó là cái gì. Phong này đúng không? Để áp vào đây nhé. Cũng có thể là kéo thả này. Đấy. Đấy cũng tương tự có màu sắc này, độ trong này, trong suốt ấy. Này, để càng càng cao thì nó càng trong. Đây nó nhìn xuyên qua này. Cái này cũng có khúc xạ vào chỉnh to nhỏ. Đây là độ mờ hay là độ ở đây là màu sắc của cái bóng ấy. Cái độ bóng ở đây này.
cái viền ngoài. Về anh sẽ dạy vào vật liệu của bọn V-Ray nhá. Thì thường thì anh hay dùng là của V-Ray MTL này. Đọc MTL. Đây nhá, hay dùng là dùng cái này này. Đấy, đây là vật liệu cơ bản ở trong VA ấy. Ở trong nó ấy, thì cũng có các kênh để mình có thể add vật liệu vào này. List view này, là kênh màu sắc ấy, có nghĩa là cái lớp vỏ ấy. Để anh sẽ add thử. Heaven rồi. Picture. Đây mình có cái texture nhá. Để anh mà add vào thì đây đang ở V-Ray đúng không? Control A này, và bảng add view rồi. Đấy, anh muốn add texture anh ấn vào cái bên cạnh ấy. Mapper. Đây. Đây, cái deep view ấy. Đấy. Thì nó ra cái chỉ về nhỏ lại. Đấy, bọn em nhìn thấy cái này nó hiển thị lên cái màu của cái vật liệu đúng không? Đấy, VA này. Đây là để hiển thị giảm bớt đi. Đó, để mắc nha. Opacity cũng giống cái kia thôi, là làm trong suốt thôi. Đúng không? Còn set illumination đấy, tăng độ sáng. Ở đây ấy, reflection, đây cái này là để tạo độ bóng này, reflection này. Đây cũng giống như ở Blend thôi, nó là màu của cái phản xạ lên cái đấy. Đấy, có màu trắng thì đây nó cứ phản xạ lên này. Đây. Đấy, mình tăng lên thì nó sẽ bóng lên. Đó. Này là để đấy, cũng giống như cái trên này, là để giảm cái độ bóng của cái này đi này. Đấy. Còn cái này ấy, còn cái grow này là để nó lan ra. Đấy, cái này gọi là reflection growth.
nghĩa của nó. Phản chiếu, độ phản chiếu cũng giống như bên bên kia thôi, nó cũng là càng ấy xuống thì nó mờ ấy, em nhìn này, phủ rộng rồi, để nét này. Nhưng mà cái này ấy, render lại lâu hơn là cái này. Tại nó phải tính nhiều ấy, tính nhiều cái này. Cứ để bóng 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 nhảy ở kia thì lại render rất nhanh. Cái đây nó tính là độ lan ra của cái bóng này, độ mờ ấy. Dùng này để làm vật liệu sắt, kim loại ấy, bóng lên nhưng mà nó không bóng bóng loáng ấy, nó kiểu bóng kiểu hơi kiểu mờ mờ ấy nó. Cái này là để độ metalex. Bình thường ở đây có cái hép phát là mở phát là ra. Đây. Ừ. Cái gì không biết thì cứ vào cái phần mục phép này, gõ ra. Đây nó cũng ra hết rồi. Đây là những cái mà nó ra hết những cái phần mà mục này để tùy chỉnh ấy. Thì Steven là có cái hệ màu như nào này, vàng thì có màu màu như nào này. Đấy, mình phải setup làm sao cho nó ra được cái như này thì nó sẽ ra được cái màu cái hình hình ảnh ấy. Meta đây, tăng độ cái này lên này, nó tùy theo của cái bảng bảng bên này nhá, bảng này này. Đấy, tùy theo cái bảng này ấy, thì nó sẽ màu quyết định nó là cái độ bóng của cái vật thể gì ấy, vật liệu gì ấy. Đấy, bọn em nhìn thấy chưa, đây USR reflection color. Đấy, thì đây nhá, anh thử tùy chỉnh cái vàng này nhá. Bây của cái đây này. Đấy, độ màu sRGB màu của nữa ra màu vàng này. Đấy. Còn cái ESR này 1000 1003 đấy. User này nhá, sử dụng
cái bối cảnh ở xung quanh ấy nhiều hơn ấy. Không, tắt đi. Như là tắt cái ghosty ấy thôi. Mình mà ấn hiển thị lên ấy, mình tăng ghosty lên ấy. Nó làm tăng độ mờ ấy thôi. Mình tắt đi nhé, này thì lại bóng hơn thôi. Nhá. Tiếp đến là học về cái độ độ trong suốt nhé. Reflection. Học reflection. Đây là cái này là để tạo độ trong suốt của cái vật thể nhá. Đây. Khác với cả cái transparent ở trên này, khác với cả cái opacity này. Đấy, thì nó là trong theo kiểu có khúc xạ ấy, em hiểu không? Đây, ví dụ anh sẽ để đây, nó cao lên nhé, nhìn này. Tạo bằng cái nước này thì đây nhá, anh sẽ tạo một cái vật thể, vật liệu mới này. Chọn sang là V-Ray Material, chọn cái màu này, màu đen đi, reflection, cho nó hơi bóng một tí. Chọn cái này cho nó trong này. Đấy. Đấy, bọn em nhìn ra cái vật liệu này nó đã trong như kiểu nước này. Anh muốn cái này nó thành lên là màu xanh nhá. Thử nào. Đấy. Màu của cái khúc xạ ấy nó sẽ thành màu xanh này. Đây thế thôi, cái này là để làm như của bọn Blin kia các thứ thì nó có cái tùy chỉnh thông số, nhưng mà đây là có cái đây tùy chỉnh cái này, tắt hết vào đây là nó về không trong nữa. Đấy. Cái này là để mắc, như này nó đang đấy. Chạy bên này nhìn nó dễ nhanh nhanh hơn. Cái này đòi hỏi là máy móc nó phải ngon đấy, thì bọn em render nó mới nhanh được. Nhá, ra màu của cái thủy tinh này. Đấy, rồi màu nước, reflection ghosty này. Cái đấy nó cũng là đây, nó giảm này.
làm mờ này thì đấy, nó không không bóng nữa để tạo ra cái làm những cái chai mà nó kiểu nó không không trong suốt nhiều ấy, nó kiểu nó đục đục ấy. Đấy. Còn cái này cũng giống như ở bên trên thôi, thì có những cái vật liệu gì thì mình sẽ sử dụng nó đây. Đấy, mình sẽ thay thế này. Search nha. Thế vào phần help của bọn Chao Group này, gõ này, Jackson PO. Đấy, hiển thị ra hết này. Cái này reflection, retraction này. Đây, đấy về 000 thì nó sẽ như này đúng không? Lên này, tăng lên này, velocity này. Đấy, nó giảm đi này. Đấy, nó đục đi. Mắc đi. Cái này mình tăng cái khúc xạ lên đấy. Máy móc chán đấy nhỉ. Đợt này gen chậm nhỉ. Mình tạo cái bình này. Gì thế này cho nó giống cái lọ này. Làm cái khối để anh test thử hết nhá. Xem mấy cái này có công dụng gì nhá. Đây, Focal, Focal màu suy giảm ánh sáng khi truyền qua vật liệu này. Mô phỏng thực tế vật thể trong dày hơn. Cái này thì phụ thuộc vào cái độ dày mỏng của dày mỏng của cái vật vật thể này. Cái này nó quá dày ấy, thì cái độ độ phủ ở trong ấy, như cái vật thể anh vừa mới tạo rồi này.
nó dày ấy, cái độ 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 dày của cái vật thể ấy. Rejection, multi này, Puppet, Shadow, Rejection, OC. Cái này ít đấy nhỉ? Đấy, giống với anh nói này thôi. Cái này thì bọn em search ở trên mạng ấy, thì cần cái đấy, nó tùy chỉnh độ khúc xạ thôi để tùy chỉnh ra được cái vật thể mà mình mong muốn ấy. Cái này anh sẽ cho nó đậm lên, nó không bị đục đấy. Aspect Stereo là cái gì? Đây nha, search thử nha. Đục để làm gì? Tắt cái này thử đi xem bị làm sao nhá. Đây, đây là màu khúc xạ này. Thì anh cũng chỉ vào mấy cái phần hép để anh đọc thôi. Xong anh thực hành ở trên cái vật thể ấy, làm sao cho nó ra được cái màu anh mong muốn thôi. Đấy, lượng này. Đây là đúng như lúc anh nói nhá, là cái độ ảnh hưởng này. Đấy, độ màu của cái đấy ấy. Này. Đây là màu của nó nhá. Reflection, cái chỉ số khúc xạ ấy. Đấy. Quyết định nó là cái vật liệu thủy tinh gì đó. Đây, em nhìn này, em nhìn cái này, nó càng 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 nhiều ấy thì nó càng kiểu nó sâu ấy. Đấy. Khúc xạ hoàn hảo giống thủy tinh hay là bóng mờ các thứ thì tạo trên cái này nhá. Này, cái này glossy này thì nó để đây, kiểm soát độ sắc nét của cái khúc xạ đấy. Đấy. Này giống như thủy tinh này. Cái này là khúc xạ của vật liệu, như kiểu là nước nó khác nhé, mà thủy tinh nó khác nhé. Đây, giá trị của ánh sáng không đổi hướng nữa. Ô, suy giảm ánh sáng, cái này để tạo cái ánh sáng nó đi xuyên qua cái vật thể đấy nhiều hay không ấy.
Đúng rồi. Còn cái này là để tùy chỉnh của cái trên này. Đấy. Port Mintify này. Đấy. Độ lệch. Cái này tụ quang à? Hiệu ứng tụ quang cái gì? Hãy tắt tham số này và thay đó bằng bật. À, đây. Tắt cái này đi. Thường nó không khuyến khích mở lên nên là sử dụng cái việc sử dụng đồng thời có thể mục đích nghệ thuật nhưng không tạo ra kết quả chính xác về mặt vật lý. Tab GUI này, câu tích đây, cái này đây, mở này lên này. Để tùy chỉnh. Tiếp đến nhá là cái vừa học là cái bóng này, độ bóng với cả độ trong của cái khúc xạ của vật liệu đúng không? Giờ sẽ là cái về băm. Đấy, để anh cho lại cái material lúc nãy có cái viên đá ấy. Lag thế. Đây anh tạo một cái vật liệu mới đi. VA material này. Đây nhá, đây nhá, thảo kéo thả thôi. Em sẽ vào tùy chọn này, chọn file này. Diffuse nhá, diffuse này cho nó rộng chỉnh. Anh muốn tạo những cái độ sâu của cái này này, cái hãnh này đúng không? Như đây thì nó sẽ là bằng phẳng này, mình chỉ có nhìn được cái màu ảnh này thôi đúng không? Anh muốn tạo thêm một cái độ sâu ấy. Đây, anh sẽ tạo dùng bằng băm mép này. Anh tích vào đây nha, chọn file này. Thì ở đây anh có kênh normal này. Thì anh áp vào đây. Nếu anh render thử nhá. Tùy chọn vào normal map này. Đấy, cái này. Đừng để nguyên không.
nó tạo độ sần lên đấy. Đấy. Cái map đấy lúc mà mình làm bên ZBrush hay là Zing ấy, mình xuất ra thì nó có, mình làm Vân viết ở bên ZBrush này hay là Substance Paint ấy, mình có cái map mà normal ấy, mình áp vào đây thì nó sẽ hiển thị cái độ lồi lõm của cái trên cái vật thể này dựa trên cái map mà mình đã xuất ra thế, tính toán theo trên cái map đấy. Tùy chọn cái này nhìn không rõ lắm, mình chọn vào bên Lambert nhìn đi, nhìn bên này nó mới dễ. Đấy. Nhìn viewport nó dễ hơn. Ôi vãi trưởng, giờ em có này. Nha, tắt cái bớt bóng này. Bên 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 này thì nó có băm này, cũng giống như cái kia thôi, nhưng mà anh muốn thể hiện bên này nhìn cho nó rõ hơn. Chứ còn render là cái này khó, nhìn nó khó. Map này. Đấy, anh vừa áp vào xong em nhìn này. Đấy nhá. Này, Vân này, nhìn thấy chưa? Nó hiển thị lên này, đấy, nó lồi lõm này. Đấy, bỏ đi nhá. Cái này lõm vào trong ra ngoài này, thấy chưa? Bọn em nhìn thấy nó chi tiết hơn không? Đấy. Đấy là cái công dụng của cái map normal ấy. Đây nó đây. Đấy. Nó dựa trên cái màu này. Đấy. Để nó tạo cái độ chi tiết, độ lồi độ lõm của cái này ấy. Cũng giống như cái bên kia ấy. Cái băm này tạo là thế thôi. Như là bọn VA ấy, nó không như nào nhỉ? Nó không hiển thị trực tiếp trên cái viewport này. Đấy. Phải render ra mới thấy được, chứ còn vật liệu thẳng của Maya thì nó hiển thị ra được. Là lúc mà mình render này, đây nhá, nếu mà em bình thường em ấn smooth này đúng không, nó không hiển thị luôn trong render rồi đâu. Ví dụ đây nhá, anh có cái con này đi, anh giảm đi, đây nó chỉ cái này rồi đúng không, anh render thử nhá. Có một cái nữa là bọn VA nó, mình thấy đúng không, mình render kể cả mình ấn số 2 ấy, số 2 ấy, số 3 để smooth này nhá, nhưng mà lúc mình ấn render ấy nó vẫn chỉ hiển thị mặc định ấy, tại vì nó không phải là vật liệu chính của Maya ấy, chỉ là plugin thôi. Nên lúc mà bọn em render ấy, để nó smooth ấy đó, em vào cái chỗ phần đây nhá, attribute này,
vào phần V-Ray này, Subdivision này. Đấy, thì lúc này nó mới smooth cho bọn em. Đấy, tròn đi. Còn một cái nữa ở trong cái mục vật liệu này thì là cái để tạo search này. Mấy cái này không quan tâm nhiều quá. Còn có một cái nữa là về anh search là đây. Một cái là V-Ray SS này. Cái này là để mình tạo ra người ấy. Hoặc là nến này. Đây, để tạo ra những cái vật thể mà nó có độ âm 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 màu ấy, nó ra người ấy. Bọn em thấy cái ánh sáng nó chiếu vào đây. Scattering đấy. Đây. Cái ánh sáng độ đi xuyên qua của ánh sáng nhá. Đấy. Cái này bình thường để nó đục đục. Đây. Em thấy chưa? Nó có độ âm âm của ánh sáng đi vào trong ấy. Đấy. Nó khác với cả cái cái retraction kia nhá. Đấy. Đấy, tạo độ âm của bàn tay của tai người. Làm sao cho ra được thật hơn. Đấy. Ví dụ đây tính toán cho bọn em. Đấy, đọc thông số. Cái này thì để cái substance là white ra cái màu nến ấy, tăng độ bóng lên thôi. Pop đục làm đục. Độ trong suốt vào trong radius này là để ánh sáng nó đi vào sâu đến đâu ấy. Cái vật thể vật liệu này mà lâu không đục mà mấy cái render lên đục. Đây là cái vật thể vật liệu đấy này. Nó không hiển thị ra đâu. Đấy. Để anh để mặc định thôi nhá. Anh sẽ tạo một cái ánh sáng nữa.
Đây nó sẽ có những cái tùy chỉnh sẵn cho mình này, custom. Đây là màu da này, màu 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 nâu ấy, màu hồng ấy. Đấy, tùy chọn luôn được. Nó có preset sẵn rồi. Đấy, cái này hơi đậm. Màu hồng màu da đấy. Đấy, nó có tùy chỉnh sẵn cho bọn em rồi, tới việc dùng thôi. Nhá. Cái này là độ màu của ở trong này. Đấy. Màu hiển thị lúc mà nó sâu vào trong ấy. Đây. Màu diffuse, màu cơ bản mặc định nhá, đúng không? Cái này diffuse là để đấy, độ hiển thị của cái màu này này. Cái đấy radius này là độ sâu của lúc mà ánh sáng có thể vào sâu đến đâu ấy. Đấy, tùy chỉnh ở đây này. Cushion, độ méo lúc mà vào này. Cái này là cũng giống như là để tạo độ bóng cho cái lớp da đấy. Thì mình tạo giống như kiểu lúc anh nói ở bên vật liệu Berlin ấy. Đấy. Băm em mapping lúc anh nói rồi. Sơ qua thì mấy cái vật liệu cơ bản này thôi. Còn để chuyên sâu thì bọn em phải tự vọc vạch ra. Có mỗi 4 cái đúng không nhỉ? Là đầu tiên là vật liệu trơn, sau đấy là vật liệu trong suốt, xong rồi vật liệu đổ bóng có bóng ấy. Tiếp thì là một liệu màu da thôi. Vật liệu sắt thì bọn em sẽ tùy chỉnh làm sao cho ra được theo cái thông số đây, thông số này. Thông số này ấy, thì nó sẽ ra được tùy chọn những cái vật liệu của bọn em. Đấy, thì nó có cái bảng lúc vậy ấy, em search nó ra muốn nó vật liệu màu gì, vật liệu của sắt hay là vật liệu của nhựa hay là các thứ thì tự tùy chỉnh ra nhé. Ở trong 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 này ấy, thì nó có cái phần về GI này, mình không bật lên ấy. Cái này để buổi sau làm này, học về ánh sáng kiểu môi trường các thứ, đặt ánh sáng cho kỹ. Học vật liệu thôi. Em chưa, anh ạ là sao? Anh nói thế sơ qua bọn em có hiểu không? Có hiểu về vật liệu không?
Nói chung là nếu mà để tìm hiểu sâu ấy thì bọn em vào phần help của bên Maya này, V-Ray ấy nó có hết đấy. Giỏi tiếng Anh thì ngồi đọc một lúc là ra hết rồi mà. Đây, để anh hướng dẫn cho bọn mày cái công cụ cơ bản, cái vật liệu cơ bản này thôi. Còn rất là nhiều cái vật liệu khác nữa. Về sau anh sẽ dạy render cái này ấy. Cái này là để render mỗi một cái lớp, nó lớp bóng ở dưới này. Đấy, thì lúc mà để ghép vào cảnh scene VFX ấy, cảnh đời thực của mình ấy, thì nó ra được cái bóng này, mình áp vào, mình ghép vào được, chứ nó không gen hết cả một cụm ảnh ấy, không thể nào ghép vào được nhé. Còn có cái nhiều vật liệu V-Ray he là để làm này. Đấy, render ra cái he này nhiều lắm, học này. Ở đây có cái tút của cái thằng này anh thấy cũng hay này. Online. All right, so we have this scene set up, and we have a couple of simple lights, V-Ray rectangle lights, that I've just created using this here. So just to make sure you're able to follow along, I'm going to be using the V-Ray tab here, and you can see that I can create Cái này nó lights chỉ hướng dẫn về VA, however còn lý thuyết ánh sáng big không that I nọ need hôm to. qua hôm kia If anh you're dạy interested rồi đúng in không? the basics of lighting, go ahead and take a look at one of my previous tutorials on lighting in V-Ray. Alright, so I have these two lights set up, and if I go ahead and do a simple render, actually before that, let's look at our render settings. I'm using full 1024 for resolution. For our image sample, I'm using progressive. And for GI, I'm using irradiance map with low settings, which you can change here, irradiance map. And then our secondary is light cache. And if you jump down, I just set light cache to 500 to iterate faster. And I can go ahead now and do a quick render. So if I go ahead and render, you see that we're starting to get light in our scene, which is great. But at the same time, it's still pretty flat. And ideally, you're going to want something with a bit more light to be able to see, the material details and how it interacts within the environment. So a good way to do this in combination with using these V-Ray lights is that you can use environment override. So if I go to overrides here in the render settings and enable environment override or override environment, you can see that now it gives me a list of options. So just by enabling that, you can see that GI texture is set to this light blue, and it's going to go ahead and essentially create this background environment or this GI environment as that light white, which is good, but it's still not giving us a lot for reflections. So what I typically like to do is under reflection texture, go ahead and select the color map option and scroll down to file and enable file. Now we're going to put in an HDR image. So what I'm going to do is grab this HDR that I've already downloaded, and if you're interested in downloading this is simply from HDRI Haven. You can go to HDRI's, Studio, and then you can grab one of these guys here. I believe I use Studio Small 2. And yep, I go ahead and open. And then now what that's going to do is give me the reflections from that HDR, but still use that GI texture. So now when I go ahead and render, let's see what happens. Đấy, nó Alright, cũng great. làm So with this cái basic ánh sáng để material, you can tạo see that now we're starting to cái get khúc some xạ độ bóng more vào trong response cái to mà the phần light. If I go ahead and stop that, nó bóng you can lên kind đấy, of see the difference. It's để going to be nó really tạo cái helpful when we start adding bằng different HDRI đấy. material types. Alright, great. So that's the lighting and render settings. So let's just go ahead and jump right into materials now. So what I'm going to do, if you're following along with a different model, just simply select your model and hold right click, and then you can just do assign new material. Now here's the material that we want to create. We want to create a V-Ray material. So go ahead and select that,
And then now it's gone ahead and assigned this new V-Ray material. So I can call this, main material. All right. Now, of course, while we're editing this, I typically like to use the hypershade here. So it's this little spherical icon in our at the top here. So go ahead and click and open on my second monitor, and I can go ahead and drag that over here. So now we can see that we're looking for main material here, and this is the new one that we've created. And to see this down here, select the material and then output connections. Great. So now we have the main material here, and so we can start modifying the properties that we have here. So as we're going through, right, we can start changing these parameters. So the first thing I want to take a look at right now is the diffuse color. As the name implies, this is just going to change our base color. And one thing that Maya has, which is really nice, is you can change this from hardware in the hypershade to V-Ray. So if I go ahead and change that, you can see now, you might hear your fans kick on and whatnot. This is going to be using GPU rendering to render this in the viewport, which makes it really nice to iterate. So I can go ahead and change this to any color that I want, say this yellow here, and this is going to change this base color. All right. So of course you can do any mixture. If I want to drop the saturation, the hue, or the value, and then change the hue here. Okay, so this is our base diffuse color. Then we have right here amount. Now, just in case, if you're following along and you see something else different here, keep in mind you have to toggle between this view here, right? So this is look dev view, which might have defaulted there, and if you hit this is going to switch to attribute editor view, which you see here. So I can just hit Control A to bounce in the attribute editor. So if you're looking this in dev view, you can switch those kind of back and forth. But if you want what I'm seeing here, you want to make sure you're in attribute editor view. Now, then you have the amount. Now that's the amount of diffuse color. As you change this, you can see that it's essentially kind of multiplying that color. And I typically leave this at 1. If I ever really want to change the saturation of the color, I just do that in the saturation here. And just, use whatever I need to in the HSV or RGB. Then you have opacity mode. Cái Now này không phải là opacity cái khúc mode xạ, nó chỉ là is để not hiển thị độ trong suốt thôi. refraction. So you would typically use this for cutouts, right? So you can see that it's starting to fade, but we're getting no refraction. So just to show a quick example of this, if I go here now to the main material, and let's say I'm over here and I go to 2D textures, and we have checker here. So if I click checker, you can see that the checker has been added. So I just simply left click, and then we can go back to main material and middle mouse drag this over opacity map. Now what this is going to do, it's going to kind of start cutting things out. Anything that's white will appear. Anything that's black will be cut out. So if I go over here to this place 2D texture, I can change the tiling and whatnot to 10 by 10 so you can kind of see Mấy what's cái đấy happening and you can start to see through để the tùy chỉnh cái checker vật here. liệu, Now, tùy we're chỉnh not going to be cái messing too much texture. with opacity, but I just want to make sure to cover that property. So I can go ahead and just delete those nodes now and make sure to set opacity back to pure white. All right. So we're just going to jump down here. Roughness mode is default 0. Now, if you're working with kind of like more dusty or chalk-like materials, you're going to want to crank this up to a roughness of 1. Now keep in mind this is not the same roughness as down here, which we're going to get to. So go ahead and just leave this at the default 0 so you can kind of see the difference Cái here này là để nó tự chiếu as sáng, you're changing these cái vật thể settings. nó tự chiếu And sáng then cho we have nó, self-illumination under basic tăng lên parameters, đấy, which nó sẽ sáng lên. self-illumination is going to make the objects appear to glow from within. Nó So có một if tí I màu set sắc this của maybe một to, ánh sáng từ cái vật thể this nó kind of ra. green material, it's essentially going to be self-illuminated. All right. Now by default, it's not going to cast any light, but this is good for like if you have like a lampshades or anything that
you know, like a light bulb or something like that, that's going to make it look like it's lit from within. So for now, we'll just go ahead and set that back to black and then continue to scroll down. Now, here is where things get a lot more interesting. All right, so now we have our reflection properties. Okay, now the first thing is, I'm not going to get too in depth about this, but your BRDF type, which BRDF is bidirectional reflectance distribution function, and all that means is how does the Cái material tùy chỉnh handle theo reflections. Okay, cái by kiểu của vật liệu default, nào ấy. always make sure to use Phong này, GGX. Blin này. Okay, so these are different Thường thì logarithms nó hay dùng and functions. GGX You want to này. stick with GGX, which is the latest Bên and V-Ray. greatest, newest way of calculating light. So if I actually increase reflection color here to white, now we start to get something that looks a little bit interesting. So we have this green material here, and you can start to see the reflections coming through. Now, if I change this to something like a Phong, it might be subtle, but Có cách xử lý I'll khác go biệt ahead and giữa actually mấy drop cái this thay đổi đấy glossiness thôi. so you can kind of see a Thì little bit chọn of một the trong difference ba cái đấy. between these. So you can start to see the difference between how it handles specular Đấy, reflections. thường nó hay dùng So GGX for hơn. now, there's Phong, there's Blend, which is a little bit more blurry, and then you have Ward, which is typically used for metallic, but like I said, always stick with GGX. It just gives you better detail and is more physically accurate. Okay, so I'm going to crank this back up, and we have this reflection Đấy, color. màu sắc của cái So bóng. at any time, if I wanted to change this base material, so like I said, if I wanted a blue plastic, I can go to this kind of this blue À, here, không phải, màu drop đang thay the đổi. saturation a little bit in Màu value, của cái đấy thôi. and maybe we're gonna get something. We'll get something kind of like this. Great. So we have this blue Không còn là here, màu trắng nữa, and đúng không? then now we have the Cái reflection độ bóng lên color. nó không còn là màu trắng nữa. Notice what happens when I start Tắt scrubbing hẳn this đi down. mới mình về The màu đen. reflection, the highlights, are going to start becoming this less of a pure white, so more gray, until I get Em all nhìn the way thấy down độ here, phản chiếu, độ and then bóng của ultimately nó to thành màu black. trắng nữa. Okay, so it's very Tăng lên flat at this point. But the second you kick this on, it's độ going to tinh start khiết. giving you reflection highlights. All right. So if I go ahead and set this Cái to này pure white, and then I để tùy chỉnh typically cái always leave màu amount sắc ấy, at nhiệt 1, độ của nó ấy, and kiểu then for glossiness, tăng giảm cái màu ấy. that's where it's going to, you dictate how shiny or matte, right? So we have glossiness, which is super shiny, or rough, which is the opposite of glossiness. So if I drop this all the way down, you can see that it basically turned back to having no reflections whatsoever. I Tạo độ mờ typically của cái never have bóng to này. go lower than 0.4, 0.5. As you can see here, we still get a lot of good highlights here at like 0.6, 0.4. And then just know that the lower this does, the more sampling that the V-Ray has to do to get softer and cleaner reflections. Okay, so I'll go ahead and actually set this, so you can see if I set it back to 1, pure shiny plastic, which is great. And if I set this to maybe 0.6, 0.7, we start to get more of a matte plastic. And then even lower, maybe 0.4, 0.5, we start to get something like a matte rubber. All right? So far so good. Now, well, what if I want Đấy, to như anh nói vậy. start working with Thì metallic bọn em sẽ objects? vào phần đấy để Well, what ấn you used tùy to chọn. have to do, and you can just watch as I do Độ this, is phản khúc xạ, disable phản that xạ Fresnel của IOR and set the Fresnel IOR to something ánh like sáng vào cái 10. vật thể đấy. Okay? Well, it Thì gives you good để tùy results, chỉnh but it ra cái isn't vật liệu mong muốn thôi. 100% physically Như là nhựa hay accurate. là vàng hay là Well, sắt. what V-Ray has done now is included a metalness property, which is now in V-Ray Next. So what that means is, well, let me go ahead and set this diffuse color of this object to white. So here we have this pure white object. And if I go down to metalness, Đấy, let me để nó take bóng this loáng from 0, thì just move that all the way to 1, and take a look at that. Now, it's a little bit hard to see. It's kind of this really matte or rough metal. Let's go ahead and set this back to reflection glossiness to 1. Now, you can see that this is a pure metal tính kim chrome-like loại. material, which is great.
So we don't have to crank up Fresnel IOR too high to get that Nếu mà không value, muốn nó and the thành kim metalness loại is nhựa giving us the để exact không result that we want. Now keep in mind, you want to kind of treat this like a Boolean almost. So whenever you want a metal object, set this to 1. Not metal or plastic, set to 0. So you can see that it's plastic. And what that's typically called is dielectric and non-dielectric or conductors. And what I mean by that, if I go ahead and go to V-Ray's blog here, they have a really good post on understanding metalness. So you can see dielectrics are, like marble, porcelain, glass, wood, paper, and conductives or non-dielectrics are typically going to be your metal objects. So you're going to have Đấy, cái này stove, sẽ giúp bọn em brass, là lúc mà làm project ấy, anything that's metal, thì bọn copper, em sẽ all tùy that good chọn stuff. cái kiểu như này So để ra được cái vật liệu mong that's a muốn ấy. good way to kind of think Nhà about it. cửa ấy, So if I đồ go vật ahead and set this nhựa back to hay là 1, gì đấy, you can see now I have chứ kind of không shiny. gen ra And nhờ then if I một wanted màu to có mỗi lower màu nhựa ấy, the giống như bọn nó glossiness làm ấy. to get something that looks, a little bit more, Nhưng mà sẽ mất thời gian not thôi. perfect like chrome, Đấy, cái bảng lúc anh you mở can ra do này. that here. And if you want to be Màu even sắc. more physically accurate, you can start to see how you can go get the base diffuse color from this blog post, as well as reflection color. So if you wanted something like gold, right, you can actually type in the base color, Đây, nó nói 243, những cái mà lúc 201, anh cũng nói 104 qua here. rồi. So I'll just move that over to the left, and I can go to base color here. Grammarly does more than catch errors. With Grammarly, you can Đấy, tùy chỉnh And I can cái type in, thông số change màu this ấy, actually to RGB RGB này. Đấy. 255, and just type in these values of 243, 201, and 104. And that's going to kind of give us this gold look here. And we can even plug in this IOR value for gold, which is 1.35, which is the index of refraction, okay? So what you want to do is disable lock Fresnel IOR, and this essentially is the intensity that things are refractive at extreme angles, okay? So we have 1.35 there, and then the reflection color is going to be still set to pure white. So if I go ahead actually now and do a quick render of this, and it's just verifying Bọn em nhìn mấy over cái the mouse here, do a quick render. Now we're getting this kind of cool looking gold. And if I wanted to, I can crank up the Ôi vãi thật đấy. Không bóng luôn. Nó su đâu. Kinh không, kinh không, kinh không. Đấy, bọn em nhìn này nó làm này, nó không ra được cái chất liệu là sắt luôn đấy. Đấy, em nhìn nha, nó ra là chất nhựa. Bọn em mà biết qua mấy cái về thông số như thế ấy, thì về sau bọn em chỉ việc set vật liệu, nó đơn giản thôi. Đấy, thì nó đã ra thì màu sắt hay là màu các thứ thôi. Chứ bọn này
deck quan tâm, nó chỉ nhợt nhợt một màu nhìn trông rất xấu. Đó. Vật liệu gì nó cũng ra được một cái thông số khác nhau ấy. Ví dụ như là chrome hay là nhựa, của liệu nhựa nó cũng khác, vật liệu sắt nó khác, thủy tinh nó khác, chất liệu nhựa trong suốt nó cũng khác nhé. Đấy. Đấy thì bọn em biết qua về những cái thông số như thế thì về sau bọn em xét cái vật liệu nào cũng được. Đó. The reflection glossiness to, you know, something like a high 0.9, and it starts to look a lot more full. Okay, so that's great. Có nhiều cái anh không biết đâu mà anh cũng không nhớ ấy. The reflection glossiness to, Anh you know, mà something muốn like làm lại a thì anh phải high xem lại. 0.9, and it starts to look a lot more like gold. Xem chúng mày có gì thắc mắc thì Okay. cứ hỏi thôi, So xong anh tìm that's hiểu. great. And Tìm if I hiểu xong anh wanted a nói lại cho. plastic, I can just set this back, nettlness back down to Thì 0. anh cũng không thể nào I mà can nhớ go được to this hết. diffuse color, and I had one of my blues here, so I'll just set it back there. It really doesn't matter. Just can change the color. Ok không? And go ahead and render that. We can notice the difference between kind of And then now you can see that we start to get this blue plastic again. Có gì mà thắc mắc thì cứ hỏi thôi, Great. anh sẽ So giải things are đáp thôi. starting to look good. Anh mà không giải đáp được thì anh đi We can hỏi. notice the difference between kind of this gold Để metal giải đáp được không and mày? this blue plastic, all with changing these core properties here. And then if we want to get and create something like glass, well, let me go ahead and just set this material. I will set this back to, let's just set it to white. So a nice little trick is if you drag this all the way left and then all the way right, it'll set it back to black and white. Okay. And reflection glossiness, I will set the Fresnel IOR back to 1.6 and then enable lock Fresnel IOR to refraction IOR. Alright, so now here we are down at refraction. Okay, now to get a glass material, we're going to increase the color of refraction color to white. So let's go ahead and start doing that. So notice what starts to happen. It starts to become more refractive. And if I do it all the way up until it gets pure white, you can see, great, we've now got glass. So if I go ahead and actually, I'm just going to set IPR here. You notice when you do that here, it stops doing that in the hypershade, which is great. Okay, I'm going to actually just move my hypershade here and use the attribute editor to do some work. Okay, so now that we have this refraction color, all right, now you can actually drop the not the amount, the glossiness here, to kind of give it more of this kind of foggy look for this, or this foggy or frosted look, I should say. Okay, notice that the reflections are still coming in really crisp, which is this here, and then what's being impacted is the refraction. So keep in mind these are two separate values. Now if you wanted the reflection to also be foggy and frosted, well, you go ahead and just drop that in the reflection as well. Alright, so I'm going to kind of keep this at reflection 1. I'll go ahead and keep the fraction at 1, so it kind of renders a little bit faster. And well, what if we want to change this to kind of like a green or purple or blue vase? Well, notice if you go to refraction color and try to change that, nothing's going to actually change. Or it's not going to give you the result that you want, right? Because what's happening is light's kind of coming in and essentially bouncing the opposite color here. Alright, so instead what you do is you change the fog color. So I go ahead, let's say if I want this to be again a purple or a blue, well, let me go ahead and scroll this up now. You can see that we can go ahead and start changing this color now, and it starts to update in our IPR, which is great. So we're Đấy, nó bắt đầu nói lại về làm thủy tinh nha. got this blue. Now,
I'm going to actually just move my hover and create something like glass. Well, let me go ahead and just set this material. I will set this back to, let's just set it to white. So a nice little trick is if you drag this all the way left and then all the way right, it'll set it back to black and white. Okay. And reflection glossiness, I will set the Fresnel IOR back to 1.6 and then enable lock Fresnel IOR to refraction IOR. Alright, so now here we are down at refraction. Okay, now to get a glass material, we're going to increase the color of refraction color to white. So let's go ahead and start doing that. So notice what starts to happen. It starts to become more refractive. And if I do it all the way up until it gets pure white, you can see, great, we've now got glass. So if I go ahead and actually, I'm just going to set IPR here. You notice when you do that here, it stops doing that in the hypershade, which is great. Okay, I'm going to actually just move my hypershade here and use the attribute editor to do some work. Okay, so now that we have this refraction color, alright, now you can actually drop the, sorry, not the amount, the glossiness here to kind of give it more of this kind of foggy look for this, or this foggy or frosted look, I should say. Okay, notice that the reflections are still coming in really crisp, which is this here, and then what's being impacted is the refraction. So keep in mind these are two separate values. Now if you wanted the reflection to also be foggy and frosted, well, you go ahead and just drop that in the reflection as well. Alright, so I'm going to kind of keep this at reflection 1. I'll go ahead and keep refraction at 1, so it kind of renders a little bit faster. And well, what if we want to change this to kind of like a green or purple or blue vase? Well, notice if you go to refraction color and try to change that, nothing's going to actually change. Or it's not going to give you the result that you want, right? Because what's happening is light's kind of coming in and it's actually bouncing the opposite color here. Alright, so instead what you do is you change the fog color. So I go ahead, let's say if I want this to be again a purple or a blue, well, let me go ahead and scroll this up now. You can see that we can go ahead and start changing this color now, and it starts to update in our IPR, which is great. So we kind of got this blue. Now, we've kind of got this light blue, and it's looking really dark blue. Well, that's where the fog multiplier is going to come in. So I can go ahead now and start dragging this down quite a bit lower. And this is really sensitive. Maybe I'll just need to type in a value. So I go ahead and type in a value of 0.01. So you can see now we start to get this really cool looking blue effect. And if I even go a little bit lighter, 0.05, it starts to work out really well. So keep in mind, you know, your refraction IOR or your index of refraction is going to give you different results depending on the material type. Now, refraction IOR, if I set this to 1, that essentially becomes air. Okay, so as you increase this, you know, water is like 1.3, glass is 1.6, you're going to get different effects, and it's going to impact how it refracts light. Okay, now there are of course things like subsurface scattering, which I won't typically get into today since we're just going on basics, and as well as the dispersion. Okay, now dispersion, actually if I just go ahead and enable this, take a look at what happens. This is really great for caustics, but just keep in mind it's actually calculating the light rays. What it's doing is the light's coming in, it's being dispersed, so it's breaking it up like a prism, bouncing it, and then it comes back out until it cleans up. And that just will give you more realistic results and better caustics, but render times are going to be significantly longer. Alright, great. So let me go ahead and actually I can just set this back to white, and I'm going to set my refraction color back to black, which will kind of reset this material. Okay, so we went ahead and covered all of these core properties. The next thing I want to look into is quickly is the anisotropy.
So if I go here and set this back to a metallic value of 1, and I drop the reflection glossiness to about 0.875, something like that, anisotropy is going to allow us to kind of get that more machined or brushed look. And if I increase this value to something like 0.8, so I'll go ahead and just type in anisotropy at 0.8, and then I can set the anisotropy rotation to something like 90, and this is degrees, so you can start to see what happens here. And this will just give you control and change the rotations on the metallic properties. You can of course change it depending on the axis. So you have X axis, the Y axis, and the Z axis. Alright, so that's going to give you some good results when you're changing metallic anisotropy values. So I'll go ahead and set this kind of back to 0 here, and I'll go ahead and set that back to 0. Okay, so I just want to cover the basic material properties today, and then in the next video I'm actually going to cover in detail on how to start plugging in textures to get more advanced and more detailed materials. All of these core properties, the next thing I want to look into is picking it up like a prism, bouncing it, and then it comes back out until it cleans up. Like that. Anisotropy is going to do this. Alright, so that's going to give you some good results when you're changing metallic anisotropy values. So I'll go ahead and set this kind of back to 0 here, and I'll go ahead and set that back to 0. Bài 2 Okay, so I just bài want 2 to put it here. Đây hôm nay nó sẽ nói kỹ hơn để dạo gần đây chúng ta làm hay cái thấy vật chủ tịch những công ty đa cấp tiền ảo thường xuyên chụp những bức nhựa, ảnh đẹp gỗ rồi đăng này, những cái câu nói đạo lý lên trên mạng. kim loại, We'll be covering vải, đá, the previous tutorial on the maple basics of theory đá, and properties. vật We're liệu now đá going to đấy. be covering how to take our materials to the next level by using textures in Để combination nó with nói our kỹ V-Ray hơn. materials in Maya using V-Ray Next. Con We'll xem be được không? covering how to Con properly xem được. implement textures from websites like CCO, Texture Haven, Textures.com, and Substance Painter. We'll be able to understand how to properly use PBR textures that provide diffuse, roughness, metallic, and normal maps. Alright, with that, let's go ahead and get started. So here we are back in Maya, and if you want to take a look at how I set up the scene with the render settings and everything, take a look at the previous tutorial. Otherwise, we're just going to go ahead and get right into material creation. So I'll go ahead and start by opening up the Hypershade and creating a new V-Ray material. So here we are in our Hypershade, Đây, and nó I'm going cách to simply ném select V-Ray material. You can ném see that vật that's thể added vật here liệu to sang bên our vật thể. node graph. Object And if I select the đặt geometry tên. here, you can either right-click over the material that you just created, or middle mouse drag that over, and that'll apply it to the shader ball. Alright, so I'll go ahead and just hold right-click, assign material to selection. Đấy, chỉ có in mỗi new mấy cái vật selection. liệu, nhiều cái vật And liệu I'm cơ going to bản như start thế off thôi. by Còn để mà making chuyên sâu this hơn như a là lá matte cây, wood. lá cây làm hơi Yeah, let's khó just ấy. call it matte wood. Alright, so, and if you have a lot of stuff in here, a lot of junk, just simply select the matte material you just Đây, made. trang In web this case để will be tải matte wood, texture về and nhé. hit output connections, so now we can see us working primarily in the Hypershade. And what I want to do is start plugging in textures that we found online. All right, and if I go ahead and look online, Em there's phải a mua great site called CCO Textures or CC0textures.com, and it's free. And essentially, they've gone through and created a lot of custom materials. They've used Substance for a lot of this and photography and whatnot, and it's great. So if you want to support them, go ahead and please support them there. And Texture Haven also has a lot of good textures, just like HDRI Haven. So a ton of stuff, a ton of libraries that you can start downloading some materials. So if I wanted Đây, nó to tải do a wood, texture I would về. grab any one of these woods here, and you can see that you're going to be given a lot of these materials. So you can go ahead, download this zip, and
save the Em file. có thể vào cái trang lúc nãy mà I anh go vào ấy, ahead and downloaded these HDRI a Heaven lot of ấy, these textures. có So in ấy. this case, I have wood 25. All right, and you just go ahead, extract it. So we can go here and extract all, and then you can see now we have the color, Trang này dạy kỹ displacement, chi tiết. normal, and roughness. We will be using all of these except displacement. All right, we're just going to stick to using color, normal, and roughness. Great. So if we head back to Đấy, Maya, add vật what liệu we're màu going vào to đấy. do is a really easy way, instead of manually going through here, hitting diffuse color, hitting the connections node, hitting file, and then now we can type in find the wood. What you can simply do, so I'll just go ahead and finish that, Cái is băm ấy, băm lúc nãy go to your anh Windows chỉ ấy. Explorer, and this time I'm just going to grab my normal and roughness and just drag that right into the output connections, and there you go. It went ahead and just created the nodes for us as files, Cái and này we can go ahead now có thể and just nối start thẳng plugging vào. things in. Đấy. All right, and I'll go ahead and just kind of arrange this with color. And what's nice is that it also names them properly. You can see here it has file. Đấy. Right? So I'm actually just gonna, just for the sake of consistency, copy and paste this here. Độ nhám There ấy. you go. So we have color, which has been applied Đấy, mình có here. thể add vào cái Now, phần the key nhám thing ấy. to keep in Để nó mind tự động is nó previously we've only tính looked toán at cho mình. using glossiness value. Well, in here, if we look at this map, this is a roughness map. All right. So the thing is, you used to have to go in either into Photoshop or Maya, invert this, since glossiness is the invert of roughness and vice versa. Well, thankfully in V-Ray Next, there's now a use roughness. All right. So simply enable use roughness. You can see that glossiness now has turned into roughness. Okay. Now with a roughness of 1, and so if I go ahead now and set the reflection color to white, look what happens. It's still completely rough. That's because we set this to use roughness. If you disable it and set it back to default, we get this pure gloss from glossiness, all right? So just be careful. Understand what you're doing here. Glossiness and roughness are the inversion of each other. So if we enable roughness and we want pure gloss, we have to set roughness to 0, all right? Now, the thing is, well, I want to plug in a map here, okay? In order to do that, I can just simply middle mouse drag my roughness map, all right, and put this over reflection roughness. Great, and that works fine. And you can see now it's starting to become vào and behave and look more like normal wood. map ấy. And if you're not seeing this here, remember I changed this from hardware over to V-Ray, so you can see this updating in real time. All right, and if I scroll down here, I now want to put this normal map into the bump and normal mapping. Chỉnh cái này về ra Change map type thì nó sẽ to ra được màu chính xác tangent hơn của cái đấy. Không Now, thì I did forget one màu nó setting, không chính xác ra được and như cái I'll go ahead mà mình back to my roughness đặt đâu. map and set Như cái color màu của space cái ảnh. to raw. Okay, that's going to give us a correct color space and without any sRGB updates, all right? So if I take a look back here, double click on the main material, and we have reflection roughness with our roughness map here set to raw. And then our normal map, we want to also set that to raw. We don't want any adjustments being applied. Our color is, we do want that to have the sRGB color space, so that's fine. So back to our wood. If I scroll down here, we're going to take this normal map, middle mouse button, drag this over Để tạo mấy cái này thì anh đã tạo dậy ở bên Substance Paint này. Em tạo vân hay là tạo độ bóng các thứ thì bên Substance ấy, xong rồi xuất ra cái map ấy, áp thẳng vào bên Maya như này này. Đấy. And let's just go ahead and enable IPR. And there we go. Cái đi cũng dậy rồi sao? And it's gone ahead and started rendering. And we can start to see we're really starting to get some nice nó ra được details in cái our wood. chất liệu gỗ rồi kìa. Great. What I'm going to do is quickly adjust my presets because we're getting a lot of empty space here. I'm just going to set this to full 1024 so it kind of changes the aspect ratio a bit on our render. Okay? And so now that I have that, what I want to do is, you can of course change some of these parameters. If I wanted to
adjust my bump. So let me actually zoom in here so we can see a little bit more detail. And let's go ahead and enable IPR. Chỉ một viên AZY mỗi ngày. Làn da cảm ơn bạn vì Alright, great. So that's looking good. And we can see we're starting to get some good detail in here. And if you want, you can see under bump and normal mapping, we can increase the bump multiplier. So if we want our wood grain to pop out even more, we can increase this, let's just see, something like 5. And now the grain is really starting to come out and become more apparent. You may or may not want that. You can set that to something a little bit less dramatic, but all in all, that's how we adjust that there. Now, of course, I'm putting this on a shader ball. If I wanted to also adjust the tiling, well, you do that here. So I'm back in my Hypershade. So if I close that, you can remember, open that up here. So here we are, and you can see in our Hypershade we have Place 2D Texture. This is where we can actually change the tiling on our texture. So if I grab the Place 2D Texture, I can set the Repeat UV to something like 5x5 and just simply do that for the other two nodes. Okay, so we can do 5x5 and do a quick render. And then you can see that we start to get kind of this finer wood being applied here. Great, and that starts to clean up a bit, become a little bit finer. And I'll go ahead and close or stop that, IPR, so you can see the difference as it becomes quite a bit finer between these two sample renders. Okay? So all in all, it's starting to look good. So let's go ahead and try a different material type. Alright, so we've created a wood material, and let me go ahead and create another one. In this case, I'll create this as a matte plastic. So now that I have this plastic material, just like last time, I'll select my two pieces of geometry, hold right click, and assign material to viewport selection. Alright, and I'm going to output connections, and this time we'll move a little bit faster, okay? So I already have the plastic materials, or the textures, already created here. So I'm going to grab color, normal, and roughness. And I'm going to drag those right into the viewport and bring them here. And you can see that I have normal, roughness, and color. Great. So I'm going to zoom in here and just going to put these in position. And I'll go ahead and just start plugging these in. So I can middle mouse drag plastic color into diffuse color, grab roughness, right? Remember to make sure to enable roughness, increase your reflection color to pure white, and drag roughness to the glossiness or roughness not. Now, sometimes Maya doesn't update, so just hit Control A, toggle Control A, and you'll see that that'll update. It's just a viewport update issue. But as long as this is enabled, this will be interpreted as roughness despite this saying glossiness. And then scroll down to this, and we're going to change normal map in Đấy, tension chọn này là space. ra And we're going to go ra ahead and drag normal đây giống như kiểu and apply that to the map slot. Now chất remember, ảnh it's render already ấy. telling us, hey, this normal map has a color correction. This may lead to unexpected results. So just don't forget to head back to the normal map and set the color space to raw, and then do the same thing for roughness. Set this back to raw. Alright, so we have our material here. Chất ảnh And render ra I cho will nó go đẹp ahead chính and xác nhất just do với cả another màu render. của cái Okay, cái so let me just cái đấy ấy. render that. Không phải là cái ra kia thì nó sẽ ra cái màu kiểu nhờ nhờ ấy. And I do want to make sure that I am using RenderCam. Great, so now we're starting to get this nice noisy plastic here. We of course need to adjust the tiling because, you know, this is supposed to be a really fine noisy plastic.
So I will go ahead and increase the tiling, right? So we go back to our place 2D texture. In this instance, I'll set this to, you know, Vẫn 10 nhựa anh. by 10, here 10, 10. And we want to make sure, of course, the tiling matches between all three of these maps. And I go ahead and do another map or render with our updates on our UVs, and then now this is really starting to look a lot better. Now keep in mind, you of course want to keep tiling and scaling Mấy cái tùy chỉnh kia thì không in mind. không sử dụng được ở trong những cái And mà mình đã this, cắt since UV we ra are như này đâu using nhé. textures, which I should have brought up at the beginning, but if you Như check là the con nhân UVs vật on thì this, có the nhiều scene loại, is không ấy được fully kiểu đấy. unwrapped. Okay, you cannot use these textures with models that do not have UVs. So be sure to make sure that they have UVs. If they don't, just go to UV Đây giống màu and xi pick măng. automatic one, just so you can get the idea, and then hopefully we can go back and unwrap our models later down the road. But you of course always want to make sure that your models are unwrapped before you start texturing. All right. So now that we have that, I'm going to show you just kind of a quick thing. Well, this is kind of this, you know, mid-gray, dark gray, almost kind of some sort of hue on there. Well, what if I don't want that? What if I want to change that during render time? Well, we can use a couple of nodes in Maya. All right. So what I'm going to type in here is remap. And I get remap HSV. Okay. I'm going to grab that node, and I'm going to plug in the Đây color là tùy texture chỉnh into this color slot. texture lại. Right? So I go ahead and middle mouse drag this and put this on color, and then that connects that there. All right. And now that we have that, we want to make sure to actually drop the saturation. So if I drop the saturation, notice that that hue now Tùy is chỉnh lại cái gone, texture. and then I can actually increase the value, kind of make this kind of this like whiter, lighter plastic. All right. Đỡ về And vào if bên I go Photoshop xong rồi ahead chỉnh and đó. go to my material plastic and plug in this remap HSV into the diffuse, you see that it's become kind of this white plastic, which is great. Well, great for what purpose? Well, now I can actually change this at in the Maya node, in the Hypershade. Cái này Right? để tạo layer So ấy. how do we do that? We do that with another node called layered texture. All right. So we have layered texture, and what I want to do is go ahead and kind of zoom out here and move this here. And I have this layer texture here, and I'm going to go ahead and create another one. And this one on top is going to be the color. This one here is going to be the texture. Okay, so anything that's to the left will be applied on top of it. All right. So what do I mean by that? Well, if I go ahead now and under color, middle mouse drag remap HSV, which is our white texture, you can see that that's plugged in there now. And then I can go to layer texture here, or to our main matte plastic, middle mouse that, and then I can just apply that to the diffuse color, and there you go. You start to see that this is green. Well, you need to do one more thing before that happens, which is, Pha trộn thêm because we màu also ấy. want to make sure to include the base color, is we need to change this blend mode to multiply. All right. So now that this layer is being multiplied over that, it starts to come out a little bit better. So we can see that we can start adjusting this to be any color we want. So now we start to get a blue material. We can start, if we want to change this to kind of this red plastic, we certainly can, right? And if you want to make adjustments, if you want to make this a little bit lighter, you can always go back to the original texture under color balance and set that maybe to like 0.1, or sorry, 1, just to bring up some exposure value in that one. But all in all, we get kind of the results that we're looking for here, and you can always change this texture here. Remember, this is the remap version there, and so this gives us a non-destructive procedural way, so you can create this, you can Đấy. have this Tùy node chỉnh here thêm be được your nó chỉ master là hơi node mờ của for kim loại plastic, thôi. and then change this layer texture however Sử to any dụng mấy color you cái công want cụ như thế. within your scene. Alright, great. So we just went over that, and the last one that I want to go in, which is a slightly different workflow, or similar workflow, just one extra map, is the metal. Alright, so I'm going to
jump back to our Hypershade, and we're going to create another V-Ray material. We have our V-Ray, and I'm going to call this one Matte Metal, and go ahead and display output connections, and of course we'll select my shader ball geo, hold right click in the Hypershade, and assign material to selection. So if I go now back to my Windows Explorer, and you can see that I have metal here, right? Remember, I'm grabbing all of these off of CCO, so you can see if I look up kind of this metal material here, really any one of these metals, they're going to give us all the maps that we're Kéo looking thả for. thôi. Okay. You can see that we have Nó cũng giống color, như là bọn em add displacement. cái Now we texture have a metallic map, metalness map, and then normal and roughness. So what I'm going to do is grab như lúc color, anh add ấy. metalness, Đây chẳng qua nó normal, kéo thả and xong rồi nó roughness, and kéo quá drag thôi. those into the Đây, Hypershade. vẫn là Now để that we've vào dragged these textures thư mục into our này, Hypershade, đường let's link just này. go ahead Đấy. and rearrange them and position them for easy connections. I'll just grab these two and move them over. And we're going to have metalness and normal. Alright? Now remember, when dealing with roughness, metalness, and normal, we're going to want to make sure that color space is set to raw. Alright? Because we want no color space adjustments to be applied here. The only one that should have it applied is color. That can stay sRGB. Right? So back to our matte material, we want to make sure, if I switch this back to V-Ray, Đấy. that Vẫn we thả đấy enable ra use cái roughness, texture màu and sắt. we can start plugging these maps in. So color, actually Bất I'll cứ start cái gì by màu trắng ấy just thì plugging nó in là metal, so you thể can hiện see ra what that là does immediately. vật liệu kim So loại, I can còn grab cái middle màu đen mouse drag thì nó không hiển thị. metalness over here to the metalness slot, and you can see that already starts to apply. That it essentially is setting this to, so if I view this, is a white texture. So anything that's white is pure metal. Anything that's black, right, so there's some chips happening in here, scratches and whatnot, Độ nhám ấy. is non-metal, alright? Nó So có that could tên either đấy. be dust, grime, Em or down về anything có that's not tên. metallic, alright? So, great. Now remember, make sure when using Cái this này để metalness is that reflection băm color is normal also set map. to pure Đấy, white. màu xanh ấy. Okay, so reflection Có color tên is đấy. set to pure white. So now we have to grab our roughness map. So Đó, middle mouse drag that ra over độ chi tiết. reflection roughness. So you can see that it starts to properly look like metal. And then scroll down to bump and normal mapping. We're going to set this to normal map and tangent space. Okay, because we are dealing with this as a tangent space normal map. Right? Anytime it's purple, that's tangent space. So middle mouse drag that over map. You can see that that starts to apply there. And then the last one that we want, of course, is color. So middle mouse drag color. Alright? So we've simply plugged in color, roughness, metalness, render này. normal to the Đấy. appropriate slots. And with roughness, Đấy, cái phần mà nó metalness, and normal all being cái set phần to mà nó raw, màu we đen can lúc go vậy là ahead cái map now ấy and của nó do ấy a quick thì nó sẽ render không hiển thị lên là on how cái this should bóng look. bóng của cái So if I go ahead and render metan that out, now you cái can sắt start to nữa. see this really starts Đấy. to look like a Nó dựa trên puffed cái up texture đấy để line nó tính metal. toán ở trong Alright? lúc mà And the kết key xuất ra hình ảnh. difference between this and the other maps like the plastics. I went ahead and showed you how to then use a layer texture to change up the Đấy, cái nhiều lớp vừa xong là nó để thay thế kiểu như in the woods, layer, but we're now layer having Photoshop ấy, a bọn em hiểu không? metalness map. Okay? So Trung hòa và as you can imagine, the process is pretty much the same for any time you want to plug in some textures. I went ahead and showed you how to then use a layered texture to change up the base color directly in Maya, so you don't have to do that in Photoshop. And anything else is just going to be the same có bài process ba when nhỉ? dealing with PBR textures, which is great. Right? It's the workflow has become completely streamlined, so you can create very realistic materials in a matter of seconds and minutes, really, for your entire scenes. Okay, so hopefully that was helpful. If you have any questions, be sure to
Có hiểu không? Về cái vật liệu này bọn em đã hiểu sơ qua về mấy cái công dụng của mấy cái thông số bên này chưa? Có phần nào không hiểu không? Để tùy chỉnh đây chỉ có mỗi mấy cái màu sắc này, độ bóng này, độ trong này, khúc xạ này. Đấy. Để hiển thị chi tiết lồi lõm này. Đấy. Bảng Hyperscape này. Đấy. Đây cái lúc nãy này nó chỉ hiển thị như này thôi. Map thì bọn em kéo thả vào thôi, đây nó như kiểu nối. Thì bình thường thì vào thẳng đây luôn để chọn vào file này. Rồi link đến cái texture này thôi. Như nó là nó ném hết để nó vơ hết xong ném vào đây, nó dễ ra cái này. Đấy, thì lúc này nó sẽ kéo thẳng. Thế thôi. Nó khác với anh dạy là như thế thôi. Còn đâu thì đấy, để tạo ra vật liệu sắt hay là vật liệu nhựa hay là vật liệu thủy tinh thì bọn em sẽ làm như thế. Ok không? Có gì không hiểu không? Hỏi đi. Giờ thực hành làm ra một cái vật liệu bằng sắt với là một liệu bằng thủy tinh cho anh. Alo, đâu hết rồi? Alo, alo. Thực hành ra